Tổng thống Zelensky tuyên bố dứt khoát sau cuộc điện đàm Nga-Mỹ, Ukraine sẽ không rút quân khỏi các vùng lãnh thổ mà họ kiểm soát, bác bỏ các yêu cầu do phái đoàn Nga đưa ra tại Triky. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố điều này vào ngày 19 tháng 5. Ông Zelensky nhấn mạnh, ở đây là đất của chúng tôi sẽ không rút quân khỏi lãnh thổ của mình. Đây là nhiệm vụ của tôi, nhiệm vụ của quân đội chúng tôi theo hiến pháp, sẽ không có tối hậu thư, không ai từ bỏ đất đai, con người, nhà cửa của họ. Theo lập luận của ông Zelensky, nếu Nga đặt ra các điều kiện để rút quân khỏi lãnh thổ của chúng tôi, điều đó có nghĩa là họ không muốn xung đột kết thúc, bởi vì họ hiểu rõ rằng Ukraine sẽ không chấp nhận điều đó. Nhà lãnh đạo Ukraine cho biết Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump tin rằng Nga sẵn sàng thỏa hiệp và việc bắt đầu các cuộc đàm phán trực tiếp giữa Ukraine và Nga là điều quan trọng nhất đối với Washington. Tổng thống Zelensky cũng nhấn mạnh rằng ông muốn bước đầu tiên là ngừng bắn để Nga có thể chứng minh ý định thực sự của mình là chấm dứt xung đột. Ông Zelensky nói thêm rằng Ukraine sẽ chờ bản ghi nhớ từ Nga. Tôi hiểu rằng Hoa Kỳ đã thảo luận vấn đề này với Tổng thống Putin, với phía Nga, rằng các cuộc đàm phán song phương có thể dẫn đến một bản ghi nhớ, sau đó có thể tạo ra lộ trình chấm dứt xung đột, tức là một thỏa thuận. Một bản ghi nhớ sẽ được tất cả hoặc cả hai quốc gia ủng hộ, trong đó cũng sẽ bao gồm lệnh ngừng bắn. Nếu Nga đề xuất một bản ghi nhớ, chúng tôi sẽ có thể xây dựng tầm nhìn của mình, ông Zelensky cho biết. Tuyên bố của Tổng thống Zelensky được đưa ra sau cuộc điện đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump. Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về các điều kiện để chấm dứt xung đột Nga-Ukraine. Theo tờ Kyiv Independent, một nguồn tin từ văn phòng Tổng thống Ukraine tiết lộ rằng trong cuộc hội đàm ngày 16 tháng 5 tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, phái đoàn Nga đã yêu cầu Ukraine rút quân khỏi các tỉnh Donetsk, Lugansk, Zaporizhia và Kherson, mặc dù Nga không kiểm soát bất kỳ tỉnh nào trong số này. Đây là những khu vực mà Nga đơn phương tuyên bố sáp nhập vào năm 2022 sau các cuộc trưng cầu dân Ý. Ngoài ra, tờ báo Ukrinform ngày 19 tháng 5 đã trích lời Tổng thống Volodymyr Zelensky phát biểu tại một cuộc họp báo rằng khả năng trao đổi 1.000 tù nhân để lấy 1.000 người đã được thảo luận với Nga. Ukraine cũng đề cập đến vấn đề thả tù nhân chính trị và nhà báo. Zelensky nói thêm rằng Ukraine đang cân nhắc tổ chức một cuộc họp quốc tế với các phái đoàn từ Nga, Hoa Kỳ, Liên minh châu Âu, EU và Vương quốc Anh. Cuộc họp này có thể diễn ra tại Triky, Vatican hoặc Thụy Sĩ. Chúng tôi đang cân nhắc 3 địa điểm này. Điều quan trọng không phải là sự thoải mái, mà là ai sẽ có thể tổ chức một cuộc họp đạt được kết quả mong muốn. Tổng thống Ukraine nhấn mạnh rằng đây sẽ là cuộc họp ở cấp cao nhất, với sự tham gia của các phái đoàn từ mọi phía. Cũng vào ngày 19 tháng 5, Tổng thống Zelensky đã thông báo trên Telegram về việc thành lập một nhóm đàm phán quốc gia mở rộng và thường trực để đối thoại với Nga.